Chào các bạn. Chắc trong số chúng ta cũng có thắc mắc là bên trong các lò hỏa táng có những gì phải không? Hôm nay Anhuta sẽ giúp các bạn giải đáp thắc mắc, bí mật bên trong lò hỏa táng và mất bao lâu, nóng bao nhiêu độ để thiêu một thi thể thành tro. Nào chúng ta cùng tìm hiểu nhé. Trở lại năm 1980, có ít hơn 10% người Mỹ đã mất được hỏa táng. Con số này hiện là khoảng 53%, theo Hiệp hội Hỏa táng Quốc gia Bắc Mỹ. Sự thay đổi đến từ nhiều nguyên nhân, từ tôn giáo, văn hóa đến sự chấp nhận rộng rãi của xã hội. Tuy nhiên, không có sự kiện nào thúc đẩy sự thay đổi đó nhanh hơn cuộc suy thoái toàn cầu 2009. Chúng tôi nhận thấy tỷ lệ hỏa táng tăng lên khi kinh tế suy thoái hồi cuối năm 2008 và mọi người mất việc làm. Hỏa táng là một giải pháp thay thế ít tốn kém hơn so với chôn cất trong lòng đất truyền thống. Jim Kozlowski, giám đốc nghĩa trang Rosehill và Rosedale tại bang New Jersey, Mỹ nhận định, nghĩa trang Rosehill và Rosedale chỉ tính phí $190 để hỏa táng một thi thể và tính thêm phí cho linh cữu, hoa và dịch vụ khác. Ngược lại, một ngôi mộ có thể có giá $2.500, cộng thêm $1.900 phụ phí. Cách thức hoạt động của lò hỏa táng. Thông thường, khi xe tăng tiến vào nhà hỏa táng, thi thể người chết sẽ được bọc kín, bỏ trong quan tài. Điều này một phần thể hiện sự tôn trọng người chết cũng như bảo vệ kỹ thuật viên hỏa táng khỏi các bệnh truyền nhiễm, cũng như giúp họ xử lý hài cốt an toàn nhất trước khi hỏa táng. Các quan tài đi vào khu vực bảo quản lạnh của lò hỏa táng. Tại Rosehill, người ta cố gắng thực hiện tất cả các lễ hỏa táng và đưa hài cốt về với gia đình thân nhân trong vòng 24 giờ. Điều này cũng phù hợp với nguyên tắc an táng người đã mất ở các tiểu bang của Mỹ. Khi công tác chuẩn bị cho việc hỏa táng đã sẵn sàng, quan tài sẽ được đưa ra khỏi kho lạnh và được đặt trên một bàn nâng thủy lực trông giống như một cái thùng, sau đó được chuyển đến một trong những đơn vị hỏa táng, hiểu rõ hơn là lò hỏa táng. Tuy nhiên, người Mỹ tránh gọi từ này vì nó khiến người ta nghĩ đến lò thiêu ở trại tập trung Auschwitz của phát xít Đức. Một sai sót trên nhầm lẫn nhỏ sẽ để lại hậu quả không thể tha thứ, vì vậy Rosehill sử dụng hai hình thức ít để đảm bảo gia đình nhận lại đúng hài cốt. Một bản sao của biên nhận được đính kèm bên ngoài đơn vị hỏa táng và thẻ ít bằng kim loại đi kèm với người đã khuất bên trong đơn vị. Một đơn vị hỏa táng có hai buồng, buồng chính, nơi thi thể được đưa vào, và buồng thứ cấp hoặc buồng sau, nơi tiêu thụ các khí được tạo ra bởi quá trình hỏa táng. Buồng sơ cấp điển hình có tường lót gạch, sàn và mái bằng bê tông chịu nhiệt cao. Buồng chính nơi hỏa táng thi thể được làm nóng từ 760 độ C đến 1093 độ C trong 1,5 đến 2 giờ. Các chất khí và hạt tạo thành đi vào buồng sau, một mê cung dài 9 mét được thiết kế để giữ lại các chất khí trong ít nhất 1 giây. Buồng sau được thiết kế để chịu các luồng khí nóng tới nhiệt độ 927 độ C. Bất kỳ chất rắn nào cũng sẽ chuyển thành khí nếu được nung nóng đến đúng điểm. Về cơ bản, đó là những gì xảy ra với cơ thể khi mô bị đốt nóng đến mức chất rắn của nó chuyển thành khí và trở nên dễ cháy. Điều cốt yếu là thiết kế thiết bị tiêu thụ phần lớn lượng khí thải để chúng nằm trong các quy định về môi trường của tiểu bang. Brian Gami, giám đốc tiếp thị của thiết bị hỏa táng Mỹ ở bang Florida cho biết, theo các cơ quan môi trường ở hầu hết các bang của Mỹ, các hạt thải ra phải nhỏ hơn 0,1/0,0283 mét khối tiêu chuẩn. Các vấn đề phát sinh khi khối lượng khí khói trở nên quá lớn đối với buồng sau xử lý và nó tràn ra ngoài. Điều đó có thể xảy ra nếu máy không được thiết kế phù hợp hoặc nếu người vận hành làm quá tải buồng chính. Điều này có thể xảy ra vì những lý do đáng ngạc nhiên, ví dụ, đưa một người béo phì vào thiết bị vào sai thời điểm trong ngày. Nghe có vẻ rùng rợn nhưng trọng lượng là điều mà những người vận hành lò hỏa táng phải lo lắng. Máy không biết sự khác biệt giữa một người nặng 68 kg và một người nặng 180 kg. Nó chỉ thực hiện công việc của nó. Quy tắc chung của nhà hỏa táng là 45 kg mỗi người tương đương 65 lít dầu hỏa. Nếu một người nặng 180 kg thì ít nhất 90 kg trong số đó sẽ là chất béo đốt cháy nhanh chóng. Nếu bạn đặt người đó vào một cái máy quá nóng, vì đơn vị hỏa táng lò thiêu có xu hướng nóng hơn vào cuối ngày, buồng sau có thể tỏa khói và mùi ồ ạt và tràn ra ngoài không khí. Mặc dù một số lò hỏa táng có thể xử lý thi thể nhanh hơn, về cơ bản một đơn vị hỏa táng có thể hoàn thành việc hỏa táng trong khoảng 1,5 giờ. Và điều đó thay đổi tùy thuộc vào trọng lượng của người chết và loại quan tài mang họ. Tính chất tốn thời gian giới hạn số lượng hỏa táng mà mỗi đơn vị có thể xử lý trong một ngày. Sau khi quá trình hỏa táng hoàn tất, hài cốt được đưa vào một khay nướng bằng bạc. Một kỹ thuật viên chạy một nam châm lên chúng để loại bỏ các vật liệu không bắt lửa trong quá trình hỏa táng. Những thứ này thường đến từ kim ghim, đinh vít, bản lề và khớp giả của một người. Sau đó, kỹ thuật viên sẽ kiểm tra trực quang và loại bỏ bất kỳ vật liệu nào mà nam châm bỏ sót, ví dụ những mảnh thủy tinh bị bỏ lại. Lò hỏa táng đưa xương và tro còn sót lại vào một máy nghiền bột, không giống như một máy xử lý thực phẩm, để xay chúng thành một dạng bột đồng nhất hơn. Hài cốt sau đó được đưa vào một thùng chứa cho gia đình trở về đất mẹ. Tất nhiên, thiêu xác người chết không phải là một khái niệm mới. Hỏa táng bắt đầu từ thời kỳ đồ đá và nó phổ biến ở Hy Lạp và La Mã cổ đại. Trong một số tôn giáo nhất định như Ấn Độ giáo, hỏa táng, đặc biệt là hỏa táng ngoài trời, là hình thức an táng người chết rất phổ biến. Sự trỗi dậy của Cơ đốc giáo đã kìm hãm việc hỏa táng ở phương Tây. Đến năm 400 sau công nguyên, vào khoảng thời gian hoàng đế Constantine Cơ đốc hóa đế chế La Mã đã cấm hỏa táng như một tập tục ngoại giáo. Lý do thần học cho lệnh cấm này có liên quan đến sự sống lại hồi sinh, họ muốn giữ xác nguyên vẹn để người chết có thể hồi sinh ở thế giới khác. Luật Do Thái cũng cấm việc này. Đến thế kỷ thứ 5, hỏa táng đã biến mất khỏi châu Âu. Hoạt động này đã chứng kiến sự hồi sinh ở châu Âu vào những năm 1870, chủ yếu là trong nỗ lực hạn chế sự lây lan của dịch bệnh. Nhà hỏa táng hiện đại đầu tiên được xây dựng ở Mỹ vào năm 1876. Đến năm 1900, có 20 nhà hỏa táng ở Mỹ. Việc thực hiện này được thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa vào năm 1963.
Khi giáo hội Công giáo đảo ngược quan điểm về hỏa táng trong những cải cách của công đồng Vatican II và nói rằng hỏa táng được cho phép. Ngày nay, có hơn 3.000 nhà hỏa táng trên khắp Mỹ. Jim Kozlowski cho biết, việc mọi người chấp nhận rộng rãi hỏa táng phù hợp với điều kiện thực tế khi các nghĩa trang sắp hết chỗ. Ông ước tính Rose Hill chỉ còn 15 năm nữa trước khi nó hết chỗ. Các bụi lại trở về với các bụi, con người sinh ra từ trái đất rồi cũng trở về với trái đất. Nhưng cách chúng ta trở lại đất mẹ quan trọng hơn câu chuyện cảm xúc, đó là vấn đề môi trường. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hãy bấm like và theo dõi kênh của An để xem nhiều video thú vị khác.